sống 105 tuổi này được ông sinh đẻ đứa con tốt lành, xuất sắc xuất sẽ 50 năm về, nhà nào còn thức cửa cho chúng tôi, xuất sắc xuất sẽ 50 năm về, nhà nào còn thức một cửa cho chúng tôi. Qua 12 giờ rồi, Phượng đi ngủ nhé. Đi ngủ nhé, về nhà ngủ nhé. Chuyên nằm xuống ngủ này, anh xuống ngủ này. Chuyên disaster. Thật nha. Đấy. Twinkle, little star, how I wonder what you are. Nhắm mắt vào nào, nhắm mắt vào nào. Đi ngủ thôi. Người quả trứng tròn, mẹ gà ấp ủ, hôm nay ra đủ. Người chú gà nhắm mắt và đi ngủ nào. As you sleep, baby dear, morning sun, honey, come and play. As you sleep, baby dear, morning sun, honey, come. Chúc bé ngủ ngon. Bé ơi, ngủ đi, đêm đã khuya rồi, để những giấc mơ đẹp sẽ luôn bên em. Bé ơi, ngồi nằm trong tiếng rơi này, nằm trong lòng em cùng bay vào giấc mơ. Lên nhà ngủ nhé.